Thầy Thích Minh Tuệ còn quá nhiều tham sân si, chưa toàn tâm hướng Phật, ông Báo cân nhắc rời đoàn lần nữa. Thầy Thích Minh Tuệ từng chia sẻ rằng hành trình bộ hành đến đất Phật Ấn Độ không nhằm mục đích truyền tải điều gì mới mẻ, bởi tất cả những giáo lý của Phật Pháp đã được Đức Phật Thích Ca Mâu Ni giảng dạy từ lâu. Thầy nhấn mạnh rằng việc thực hiện chuyến đi bộ chỉ là để thực hành những lời dạy của Đức Phật, rèn luyện bản thân và hướng đến sự hoàn thiện về tâm hồn. Tuy nhiên trên hành trình từ Việt Nam đến Ấn Độ thời gian qua, đoàn bộ hành của thầy Thích Minh Tuệ đã bộc lộ nhiều bất cập. Một số người theo sát hành trình cho rằng bản thân thầy Thích Minh Tuệ và nhiều thành viên trong đoàn vẫn còn nặng về tham, sân, si, chưa thực sự toàn tâm làm theo lời Phật dạy. Điều này cũng có phần lỗi của một bộ phận người tôn sùng thầy tu này quá mức khi tự đưa thầy Thích Minh Tuệ, tức Lê Anh Tú lên một vị trí quá cao, coi ông như là Phật sống, Phật tái thế. Trước đó thầy Thích Minh Tuệ vẫn luôn khẳng định bản thân chỉ là công dân Việt Nam và vẫn đang trong quá trình tu học, chưa đạt được thành tựu gì đáng kể. Gần đây khi trả lời báo chí nước ngoài, thầy Thích Minh Tuệ cũng thừa nhận bản thân vẫn chưa hết tham sân si. Xét cho khách quan thì mức độ tham sân si hiện nay của thầy không còn nhiều như người bình thường với nỗi lo công việc, cơm áo gạo tiền. Bởi riêng việc ông gạt bỏ mọi thứ, kiên định theo con đường tu tập hạnh đầu đà cho thấy quyết tâm hướng Phật. Tuy nhiên ai cũng biết thầy Thích Minh Tuệ mới chỉ bắt đầu tu học từ năm 2017, thời gian chưa phải quá lâu nên việc ông thừa nhận chưa hết tham sân si là dễ hiểu. Đơn cử như chuyện anh Lê Khả Giáp, một người đi theo hỗ trợ đoàn bộ hành khi mang 3 cái hộ chiếu ra, định đưa cho thầy Thích Minh Tuệ, nhưng thầy không đưa tay ra cầm cho phải phép mà chỉ chìa cái nồi ra đằng trước để hứng lấy với thái độ khá rửng rưng. Thầy Thích Minh Tuệ cũng thể hiện thái độ thiếu tôn trọng với ông Đoàn Văn Báu, người trợ giúp tích cực nhất cho hành trình bộ hành đến Ấn Độ của đoàn. Cụ thể khi ông Báu nói thì thầy Thích Minh Tuệ đã quay đi hướng khác. Rồi có lần khi ông Báu tỏ thái độ kính trọng, lễ phép đứng dậy rồi quỳ gối, lạy thầy 3 lạy, gập đầu xuống đất một cách tôn nghiêm, nhưng đáp lại thầy Thích Minh Tuệ lại ngoảnh đi chỗ khác, không nhìn vào ông Báu theo một phép lịch sự nên có, nhất là với một người tu hành, đang mong muốn hoàn thiện bản thân. Thầy Thích Minh Tuệ vẫn luôn thể hiện sự khiêm nhường trong cách xưng hô khi xưng con với tất cả mọi người, nhưng thái độ của ông với một người có công hỗ trợ đoàn như ông Đoàn Văn Báu lại rất đáng chê trách, ít nhất là trong cách cư xử, thái độ đối đáp. Điều này khiến thầy Thích Minh Tuệ mất điểm không ít trong mắt nhiều người sùng đạo. Thầy Thích Minh Tuệ nói rằng ông không cần nhờ ai giúp đỡ thì được hưởng phước, nhưng như ông từng thừa nhận bản thân mới chỉ đang tu học, vẫn còn tham sân si, chứ chưa phải thần thánh gì thì thầy lấy gì để có thể ban phước cho người khác được. Việc nói rằng ai giúp thầy thì được hưởng phước có phải là Thích Minh Tuệ đã tự huyễn hoặc bản thân, tự coi mình ở vị thế cao hơn người khác? Coi như đã là Phật sống dù mới chỉ đang tu học. Một minh chứng nữa cho thấy sự tham sân si còn lớn của thầy Thích Minh Tuệ là việc dù được ông Đoàn Văn Báu hỗ trợ tối đa trong việc làm hộ chiếu nhưng thầy không thể hiện sự biết ơn cần có của một người được giúp đỡ. Nếu như không có sự trợ giúp nhiệt tình và hiệu quả của ông Đoàn Văn Báu suốt thời gian rời Việt Nam sang Lào rồi Thái Lan hiện nay thì liệu hành trình của đoàn bộ hành do thầy Thích Minh Tuệ dẫn đầu, liệu có êm xuôi hay không? Ngoài ông Báu và một số người khác, thì các thành viên trong đoàn chỉ biết ngồi đợi. Việc được một bộ phận người dân săn đón, dân chúng tôn sùng, coi trọng, nâng lên quá mức, dường như đã gây ra sự tự mãn, kiêu căng nơi thầy Thích Minh Tuệ chăng? Trên thực tế có không ít nhà sư tại nhiều nước, họ có thời gian tu học lâu hơn so với thầy Thích Minh Tuệ, phương thức tu hành thậm chí còn khổ hạnh hơn, không chỉ ngủ ngồi mà còn ngủ quỳ nhưng họ vẫn giữ sự khiêm nhường. Lần khác, anh Lê Khả Giáp đưa cho 3 cái hộ chiếu sang Ấn Độ để làm thủ tục tại Thái Lan. Thầy Thích Minh Tuệ đã nói một câu đầy móc máy, đại ý rằng chưa có cái áo để mặc bên trong đã lo cái mặc bên ngoài. Thời điểm đó những người đi theo hỗ trợ thầy Thích Minh Tuệ là ông Đoàn Văn Báu chưa hoàn tất xin visa để tiếp tục ở lại Thái Lan nhưng phải khẳng định với năng lực của mình, việc ông xin gia hạn là trong tầm tay. Câu nói này của thầy Thích Minh Tuệ vì thế vừa cho thấy ông vẫn còn sân si, nói móc nói kháy, đồng thời thể hiện tầm nhìn hạn hẹp, chỉ lo việc trước mắt mà chưa biết tính đường dài, đường xa. Nhiều người cho rằng thầy Thích Minh Tuệ cần tự điều chỉnh lại thái độ của mình thời gian qua, cần khiêm tốn hơn. Bên cạnh đó, các sư nhỏ trong đoàn bộ hành của thầy Thích Minh Tuệ cũng đang thể hiện nhiều bất ổn. Không tính những người có nhiệm vụ đi theo hỗ trợ thì chỉ có 2 người trong đoàn tu hành gồm Minh Trí và Tuệ Minh thể hiện sự tu tập một cách nghiêm túc. Đơn cử như sư Phúc Giác không thành thực, trung thực trong lời nói.
Ngay trong lần hội đoàn bộ hành trên đất Thái Lan ngày 21 tháng 1 năm 2025, một người trong đoàn hỏi Phúc Giác, đoạn video ăn chơi thác loạn tại quán bar diễn ra khi nào, trước hay sau khi cùng đoàn bộ hành ở miền Trung? Ban đầu Phúc Giác khẳng định luôn đó là trước khi đi. Thế nhưng sau đó khi đối diện thầy Thích Minh Tuệ, biết là không thể lấp liếm được việc này nên đã phải thú nhận là lần ăn chơi đó diễn ra sau khi cùng đoàn bộ hành đi về. Tại sao dù biết rõ một người vẫn còn vướng bụi trần như vậy nhưng thầy Thích Minh Tuệ vẫn chấp nhận một thành viên như vậy trong đoàn bộ hành của mình? Một tu hành như ông Phúc Giác liệu có xứng đáng tu tập hạnh đà không khi vẫn thể hiện sự ham chơi lớn như vậy? Chưa nói đến việc lương lẹo, rối quanh như cuội của Phúc Giác thì việc vẫn quá tham hưởng thú vui trên đời. Ông này rõ ràng không xứng đáng đứng trong đoàn bộ hành của Thích Minh Tuệ và cần phải bị loại bỏ ngay nhưng ông không làm. Quan trọng hơn, người theo đạo Phật thì phải có chính tư duy và chính ngữ, tức là nói gì phải chuẩn, không nói bóng, nói gió, không mỉa mai, nói móc máy. Về điểm này thì ông Thích Minh Tuệ vẫn còn phải tu học nhiều. Trước đó ông đã nhiều lần tỏ thái độ với ông Đoàn Văn Báu và Lê Khải Giáp dù những người này luôn thể hiện sự tôn trọng lớn với thầy Thích Minh Tuệ và góp công lớn trong hành trình đến Ấn Độ. Nhiều người cho rằng ông Đoàn Văn Báu nên rời đoàn và không tiếp tục hỗ trợ thầy Thích Minh Tuệ nữa để xem họ sẽ giải quyết các công việc họ vẫn đảm nhiệm ra sao. Đây cũng là cách để thầy Thích Minh Tuệ và các tăng đoàn đánh giá, nhìn nhận đúng vai trò, ghi nhận công sức của một người tận tụy và được việc như ông Đoàn Văn Báu. Chưa hết, đoàn bộ hành của thầy Thích Minh Tuệ trên đường đến Ấn Độ còn bộc lộ những sự chia bè kết phái, không phải là mục đích vô tư hướng Phật ban đầu. Ngoài ra trên đường đi, nhiều người trong đoàn này đã nhận nhiều đồ cúng dường của người dân, không đúng quy tắc của pháp tu hạnh đầu đà, chỉ xin một lần, ăn một bữa như quy định của Phật giáo. Hồi đầu năm 2025, chính thầy Thích Minh Tuệ từng gửi đơn đến cơ quan chức năng yêu cầu không đưa hình ảnh của mình lên mạng xã hội, đề nghị không tụ tập đông người, không quay phim, chụp ảnh và phát tán hình ảnh cá nhân của ông lên mạng. Tuy nhiên khi cùng đoàn bộ hành đến Ấn Độ, ông vẫn cho phép cho một số người đi theo quay video của đoàn đưa lên mạng xã hội với tần suất dày đặc. Những người này thường xuyên đi xe máy đuổi theo đoàn, rồi quay phim, li chim gây mất trật tự nơi đoàn đi qua, cũng tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông. Thầy Thích Minh Tuệ luôn nhấn mạnh rằng mục đích bộ hành khất thực là thực hành lời dạy của Đức Phật để hoàn thiện bản thân, chứ không phải để truyền bá hay thu hút sự chú ý. Vậy tại sao ông không cấm triệt mà vẫn để cho các thành viên đi theo đoàn quay phim, đăng clip lên mạng xã hội, góp phần gây huyên náo tại mỗi nơi đoàn bộ hành đi đến? Chưa kể các câu chuyện giữa thầy Thích Minh Tuệ và ông Đoàn Văn Báu, trong đó thầy chấn chỉnh bằng bài học triết lý về việc ông Báu tự ý rời đoàn cũng được những người đi theo quay lại và đưa lên mạng. Từng khẳng định không muốn gây ồn ào, không muốn thu hút sự chú ý và cho phép quay phim đưa lên mạng, nhưng việc thầy Thích Minh Tuệ vẫn tự mình nói trước ống kính và được đưa lên mỗi ngày cho thấy sự bất nhất của ông trong lời nói và hành động. Thầy Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, sinh năm 1981 tại Hà Tĩnh nhưng gia đình chuyển đến sống tại Gia Lai. Ông bắt đầu hành trình tu học từ năm 2017 khi chọn phương thức hạnh đầu đà, một phép tu khổ hạnh, đi bộ khất thực khắp các tỉnh thành trên cả nước chỉ mặc 3 y, ăn mỗi ngày một bữa và ngủ ngồi trên đường. Từ thời điểm đi khất thực dọc chiều dài đất nước, Thích Minh Tuệ đã trở thành hiện tượng gây tranh cãi trong cộng đồng Phật giáo và xã hội Việt Nam. Hành trình đi bộ của ông từng thu hút sự chú ý của hàng nghìn người gây mất an ninh trật tự tại những địa phương đi qua. Giáo hội Phật giáo Việt Nam từng khẳng định ông Lê Anh Tú, được biết đến trên mạng xã hội với tên Thích Minh Tuệ, không phải là tu sĩ Phật giáo chính thức và không thuộc sự quản lý của giáo hội. Như vậy đến thời điểm này ông Lê Anh Tú, tức thầy Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo chính thức và không thuộc sự quản lý của giáo hội Phật giáo Việt Nam.